Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Quang Huy, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC ngày hôm nay. Bản tin ngày 5 tháng 6 sẽ bao gồm những thông tin nổi bật sau đây. Các cuộc giao tranh thời hiện đại không chỉ dừng lại ở giao tranh quân sự, không phải đối đầu trực diện, đối phương mới hao tổn binh lực. Đó là cuộc chiến vaccine âm thầm mà Đài Loan đang tố cáo Trung Quốc buộc vào mình. Một diễn biến mới vừa được ghi nhận khi Nhật Bản chính thức chen chân vào cuộc chiến vaccine Trung Quốc-Đài Loan. Cùng với đó, Nhật Bản đang nỗ lực chiêu dụ nhà sản xuất chip lớn nhất thế giới TSMC của Đài Loan. Ý đồ của Nhật Bản là gì? Trở lại với giao tranh Mỹ-Trung, Mỹ được báo cáo đã tăng cường mạnh mẽ số chuyến bay do thám trên Biển Đông từ đầu năm 2021. Chuyên gia suy đoán là do lo sợ Trung Quốc. Vậy thực hư ra sao? Ở thế ngược lại, Trung Quốc đang lo nâng cấp khí tài. Xe tăng hạng nhẹ tiên tiến nhất Trung Quốc Type 15 sẽ nhập đội với Hải quân BLA. Ở một diễn biến khác liên quan đến vấn đề hạt nhân, Mỹ vẫn tin tưởng vào một vòng đàm phán hạt nhân tiếp theo cùng Iran. Nga đẩy mạnh quan hệ đối tác với Ả Rập Xê Út trong lĩnh vực hạt nhân. Những thông tin đáng chú ý trong nội bộ nước Mỹ, con dâu ông Trump bác thông tin cựu tổng thống sẽ quay lại vào Nhà Trắng tháng 8 tới đây. Giám đốc FBI cáo buộc phần lớn tin tặc đến từ Nga. Mỹ chuẩn bị trình làng máy bay siêu thanh đi từ Mỹ đến Nhật chỉ vài tiếng. Cùng nhìn lại toàn cảnh Ấn Độ sau bùng phát Covid-19 lần thứ hai, vật lộn chiến đấu với kẻ thù vô hình. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 5 tháng 6. Thưa quý vị, chúng ta thường biết tới các cuộc chiến tranh qua các cuộc đụng độ quân sự trực tiếp với hàng lớp quân binh giáp lá cà vào thời Trung Cổ, hay dùng các khí tài hạng nặng như là bom, đạn, pháo kích vào thời hiện đại. Thế nhưng chiến tranh vào thời điểm hiện tại còn có thể là một cuộc chiến âm thầm trên đấu trường ngoại giao. Chẳng hạn như Đài Loan, những ngày gần đây liên tục tố cáo Trung Quốc đã cố chặn đường tìm kiếm vaccine Covid-19 giữa bối cảnh hòn đảo này đang khổ sở vì làn sóng đại dịch bùng phát. Tuy vậy thì một tay không thể che cả bầu trời. Truyền thông Đài Loan vừa vui mừng thông báo kho vũ khí vaccine của mình đã tăng lên gần gấp đôi nhờ sự viện trợ bất ngờ từ Nhật Bản. Động thái chính thức đánh dấu sự chen chân tham chiến của một cường quốc trên đấu trường vaccine này. Theo Reuters, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Toshimitsu Motegi cho biết hôm thứ Sáu ngày 4 tháng 6 rằng nước này sẽ chuyển miễn phí cho Đài Loan 1,24 triệu liều vaccine coronavirus của AstraZeneca bằng đường hàng không. Dự kiến thì lô vaccine này sẽ tới Đài Bắc vào cuối ngày thứ Sáu theo giờ địa phương. Được biết rằng Đài Loan đang chống chọi với sự gia tăng đột biến của các bệnh nhiễm trùng trong nước và chỉ có khả năng tiêm phòng cho khoảng 3% dân số, trong khi Nhật Bản đã ký hợp đồng mua hơn 300 triệu liều vaccine coronavirus từ Pfizer, Moderna và AstraZeneca, quá đủ để cung cấp cho toàn bộ dân số của mình. Nói về nguyên nhân cho lần viện trợ hào phóng này, thì ông Motegi đã nhắc lại vào thời điểm xảy ra trận động đất lớn ở phía đông Nhật Bản cách đây 10 năm, người dân Đài Loan đã kịp thời gửi cho Tokyo rất nhiều khoản quyên góp và điều đó đã khắc sâu vào tâm trí của người dân Nhật Bản. Mặc dù xuất phát từ những nghĩa cử rất cao đẹp, nhưng theo trang tin Nhật Bản Japan Times đã lường trước rằng việc cung cấp vaccine cho Đài Loan có thể gây khó chịu cho Trung Quốc, đối tác thương mại lớn nhất của Nhật Bản, vốn coi hòn đảo này là một phần lãnh thổ của mình và đã tăng cường các cuộc tập trận quân sự trong khu vực trong những tháng gần đây. Phía Đài Loan cũng đã liên tục cáo buộc Trung Quốc cố ngáng đường tìm kiếm vaccine của mình, mà điển hình nhất là thương vụ vaccine sụp đổ giữa hòn đảo và hãng BioNTech của Đức, với thông điệp rò rỉ cho hay hãng dược này đã yêu cầu Đài Loan phải bỏ cách xưng đất nước trong hợp đồng. Phía Trung Quốc đã nhiều lần đề nghị sẽ cung cấp vaccine cho Đài Loan, nhưng hòn đảo từ chối với lý do không thể tin tưởng. Khi được hỏi về kế hoạch của Nhật Bản, đầu tuần này thì người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân đã nói rằng hỗ trợ vaccine nên được khôi phục về mục đích ban đầu của nó, đó là cứu sống, và không nên bị biến thành công cụ cho những lợi ích chính trị ích kỷ. Theo dự đoán, thì hòn đảo sẽ tiếp tục được nằm trong danh sách chia phần từ 25 triệu liều vaccine dư thừa của Mỹ viện trợ cho thế giới. Một mặt đang tài trợ vaccine cho Đài Loan, mặt khác phía Nhật Bản cũng đang ra sức thuyết phục một số nhà sản xuất chip lớn nhất trên thế giới, mà điển hình nhất là công ty sản xuất chất bán dẫn Đài Loan TSMC, thành lập cơ sở nghiên cứu và chế tạo ở Nhật Bản. Bởi lẽ chính phủ Nhật đã đặt chất bán dẫn vào trọng tâm của chiến lược tăng trưởng kinh tế trong tương lai, cũng đồng thời nhằm tạo dựng một chiếc khiên vững chãi để bảo vệ nguồn cung cấp các linh kiện quan trọng trong nước, vốn đã bị gián đoạn nghiêm trọng do tranh chấp thương mại sôi sục giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc.
Được biết là TSMC của Đài Loan là nhà sản xuất chip lớn nhất thế giới, do đó thì nó đã trở thành trọng tâm trong kế hoạch của Tokyo. Nguồn tin từ South China Morning Post tiết lộ hôm 4 tháng 6 cho biết, nỗ lực của Nhật Bản đã thu về tin vui khi TSMC đã đồng ý mở một cơ sở nghiên cứu và phát triển ở Tsukuba ở phía bắc của Tokyo để tham gia phát triển các chất bán dẫn thế hệ tiếp theo. Vào đầu năm nay, Tokyo đã rất thất vọng khi TSMC thông báo rằng họ đang lên kế hoạch xây dựng một nhà máy trị giá 3,5 tỷ đô la Mỹ ở bang Arizona của Mỹ. Không nản lòng, Bộ Thương mại Nhật Bản tiếp tục vận động hành lang và xây dựng một liên minh gồm hơn 20 công ty Nhật Bản sẽ tham gia vào dự án Tsukuba, đồng thời đã chi nóng một nửa ngân sách 337,2 triệu đô la Mỹ chi phí dành riêng cho dự án với nỗ lực chiêu dụ TSMC. Hiện tại Nhật Bản đã dành một quỹ 200 tỷ yên, tương đương là 1,8 tỷ đô la Mỹ để thúc đẩy ngành công nghiệp này, mặc dù con số đó kém hơn so với ngân sách 145 tỷ euro, nghĩa là 177 tỷ đô la Mỹ mà Liên minh châu Âu đã tuyên bố sẽ đầu tư vào công nghệ kỹ thuật số, và 39 tỷ đô la Mỹ mà Washington đang phân bố cho các nhà sản xuất chip có kế hoạch xây dựng nhà máy ở Mỹ. Chính phủ Nhật Bản chấp nhận rằng họ sẽ cần phải tăng đáng kể các quỹ có sẵn để đưa nhiều công ty hơn đến với Nhật Bản. Thậm chí một số công ty đang kêu gọi một quỹ đầu tư trị giá hàng chục tỷ đô la. Nỗ lực này ngoài việc tăng cường khả năng tự cung cấp linh kiện chất bán dẫn trong nước, còn là nỗ lực giúp Tokyo thoát khỏi tương lai phải nhún nhường trước các quốc gia có khả năng sản xuất một số lượng lớn chất bán dẫn trên thế giới, chẳng hạn như Trung Quốc và Hàn Quốc, trong trường hợp có sự khác biệt về quan điểm địa chính trị. Nói đến sự cạnh tranh Mỹ-Trung, nó đã diễn ra trên nhiều mặt trận, nhiều lĩnh vực. Vào hôm 4 tháng 6, trong một bản tin trên FBNC, chúng tôi đã đưa tin về động thái của Mỹ cử máy bay do thám xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Trung Quốc. Nhưng sự việc không chỉ dừng lại ở đó. Sáng kiến minh bạch chiến lược Biển Đông SCSPI thuộc Đại học Bắc Kinh Trung Quốc còn cho biết thêm các hành động do thám tương tự của Mỹ trên Biển Đông đã được gia tăng mạnh mẽ kể từ đầu năm nay. Chỉ riêng trong tháng 5 vừa qua, số chuyến bay tuần tra do thám của Mỹ đã tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm trước. Cụ thể, theo số liệu báo cáo của SCSPI, Hoa Kỳ thực hiện 72 chuyến bay do thám trên Biển Đông vào tháng 5, tăng so với mức là 65 vào tháng 4, duy trì sự hiện diện thường xuyên trên các vùng biển tranh chấp. Trước đó vào tháng Giêng là 70 chuyến và tháng 2 là 75 chuyến. Các nhà quan sát cho biết con số này là một sự gia tăng rất lớn so với cùng kỳ năm ngoái, chỉ là 35. Nhà bình luận quân sự và cựu huấn luyện viên quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA Tống Trung Bình đã nhận định quân đội Mỹ đang ngày càng lo lắng trước khả năng quân sự không ngừng được cải thiện của PLA. Mặt khác, quân đội Mỹ cũng đang chuẩn bị cho bất kỳ cuộc chiến quân sự nào có thể xảy ra. Do đó, Mỹ phải tăng cường trinh sát chống lại PLA. Tháng trước, tàu khu trục tên lửa dẫn đường lớp Alex Brooks USS Curtis Wilbur của Hải quân Mỹ cũng đã viện cớ quá giang đi qua eo biển Đài Loan. Và cùng lúc đó, máy bay tuần tra và trinh sát chống tàu ngầm của Mỹ và một máy bay do thám đã bay qua Biển Đông. Cơ quan giám sát hoạt động quân sự trong khu vực cho biết phi đội này có thể cung cấp hỗ trợ tình báo cho tàu chiến. Thời điểm đó, Bắc Kinh đã gọi việc quá cảnh này là một hành động khiêu khích và nói rằng nó đã gửi tín hiệu sai tới những người ủng hộ Đài Loan độc lập. Tháng trước, thì Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết Mỹ dưới thời chính quyền ông Biden đã tăng hơn 20% đối với tàu chiến Mỹ và 40% đối với máy bay hoạt động trong và xung quanh vùng biển mà Trung Quốc tuyên bố chủ quyền so với cùng kỳ năm ngoái dưới thời chính quyền Tổng thống Donald Trump. Cũng nhờ những số liệu này mà cộng đồng quốc tế cũng sẽ có những đánh giá khái quát hơn về nghi vấn liệu chính quyền ông Biden có mềm mỏng với Trung Quốc hơn chính quyền ông Trump hay không. Để sẵn sàng đối chọi với các nước công khai đối đầu và cạnh tranh như cường quốc Hoa Kỳ, Trung Quốc cũng phải không ngừng nâng cao lực lượng khí tài của mình. Tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc vừa dẫn các báo cáo mới nhất cho biết loại xe tăng hạng nhẹ tiên tiến nhất được phát triển độc lập của Trung Quốc Type 15 đã được biên chế vào lực lượng thủy quân lục chiến Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA. Các nhà phân tích giải thích rằng chiếc xe tăng này trước đây được biết chỉ phục vụ trong quân đội PLA và được triển khai cho các nhiệm vụ trên cao nguyên. Tuy nhiên, về khả năng vượt trội trong các nhiệm vụ đổ bộ và phản ứng nhanh, giúp nó được đánh giá là cũng rất phù hợp với thủy quân lục chiến. Truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV đưa tin một lữ đoàn trực thuộc lực lượng thủy quân lục chiến PLA đã nhận được chiếc xe tăng Type 15 với biểu tượng con báo đen trên tháp pháo. Báo cáo cho biết lực lượng thủy quân lục chiến đã nắm được phương thức hoạt động cơ bản của thiết bị mới trong vòng 1 tháng bằng cách thử nghiệm nó trên 7 tập, đọc sách hướng dẫn và tham khảo ý kiến của nhà sản xuất. Theo CCTV, lữ đoàn thủy quân lục chiến của Trung Quốc đang chuyển đổi vai trò, chỉ đổ bộ sang vai trò mới tác chiến trên mọi địa hình.
Nguồn tin cũng cho biết xe tăng Type 15 là sản phẩm mới nhất trong gia đình xe tăng của BLA và xuất hiện lần đầu tiên trước công chúng tại cuộc duyệt binh ngày Quốc khánh ở Bắc Kinh vào tháng 10 năm 2019. Trong năm vừa qua thì nhiều lô Type 15 đã được chuyển giao cho quân đội BLA, đặc biệt là lực lượng ở Tây Tạng và Tân Cương, lo nhiệm vụ bảo vệ biên giới phía Tây Trung Quốc với địa hình miền núi cao và hiểm trở. Theo các chuyên gia quân sự Trung Quốc, nhờ trọng lượng nhẹ và động cơ mạnh mẽ, Type 15 có thể hoạt động trong nhiều điều kiện thử thách, trong khi các xe tăng chiến đấu chủ lực khác không làm được. Điều này không chỉ bao gồm các khu vực cao nguyên mà còn các bãi biển, rừng, các khu vực có nhiều nước và trong cả môi trường chiến tranh đô thị. Trong một cuộc đổ bộ, Type 15 có thể được vận chuyển đến bãi đáp thông qua các tàu đổ bộ, vì xe tăng này có thể hỗ trợ hỏa lực mạnh và yểm trợ cho bộ binh. Ngoài ra thì BLA còn có thể dùng máy bay vận tải để vận chuyển xe tăng ra tiền tuyến để thực hiện các nhiệm vụ phản ứng nhanh. CCTV tiết lộ trong một báo cáo riêng vào tháng 8 năm 2020 rằng một máy bay vận tải cỡ lớn Y-20 của không quân BLA có thể chở 2 xe tăng Type 15 cho các hoạt động vận tải tầm xa. Trở lại với câu chuyện thỏa thuận hạt nhân Iran vẫn chưa rõ hồi kết. Vào hôm 3 tháng 6, theo giờ địa phương, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Ned Price cũng cho biết Hoa Kỳ dự kiến sẽ có vòng đàm phán gián tiếp thứ 6 về việc khôi phục sự tuân thủ với thỏa thuận hạt nhân Iran 2015 và chủ đề có thể rộng hơn thế nữa. Một đặc phái viên của Liên minh châu Âu bày tỏ sự tin tưởng rằng một thỏa thuận sẽ được ký kết vào vòng tiếp theo bắt đầu từ tuần tới, nhưng các nhà ngoại giao cấp cao khác cho biết những quyết định khó khăn nhất vẫn còn ở phía trước. Theo Reuters, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Price cho biết rằng các rào cản vẫn còn sau vòng đàm phán thứ 5 kết thúc vào thứ Tư ngày 2 tháng 6 vừa qua. Tuy vậy thì ông Price cũng không loại trừ khả năng đạt được một thỏa thuận trong vòng tiếp theo. Chúng tôi dự đoán sẽ có vòng thứ 6, tôi nghĩ rằng có rất nhiều kỳ vọng sẽ có những vòng tiếp theo sau đó. Ông Price cho biết thêm chi tiết về các rào cản, đó là Iran đã từ chối các cuộc thảo luận trực tiếp với Hoa Kỳ trong các cuộc đàm phán gián tiếp. Ngoài ra, Iran luôn tỏ ra nghi ngờ đối với các đối tác và đồng minh khác mà Hoa Kỳ đang làm việc cùng. Trước đó vào năm 2018, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng đã rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran, hay còn gọi là Kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA, vì cho rằng Iran không tuân thủ các điều khoản hạn chế hạt nhân. Hiện tại, Tổng thống Mỹ Joe Biden muốn khôi phục các thỏa thuận hạt nhân của hiệp ước và nếu có thể sẽ gia hạn chúng. Và cũng liên quan đến các vấn đề hạt nhân, hiện tại thì Tập đoàn Năng lượng Hạt nhân Nhà nước Rosatom của Nga đang tham gia đấu thầu xây dựng nhà máy điện hạt nhân năng suất cao ở Ả Rập Xê Út. Đây là động thái đánh dấu sự hợp tác giữa Riyadh cùng với Moscow, bao gồm quan hệ đối tác của họ trong lĩnh vực năng lượng hạt nhân. Trang tin TASS dẫn nguồn tin cho biết tập đoàn của Nga đã vượt qua các giai đoạn xem xét đầu tiên và đang đưa ra đề nghị của mình. Trước đó vào ngày 25 tháng 5, thì Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak cũng đã phát biểu tại một cuộc họp của Ủy ban Liên Chính phủ Nga Ả Rập Xê Út rằng Moscow đề nghị hợp tác với Riyadh trong lĩnh vực năng lượng hạt nhân. Đặc biệt là ông Novak cũng gợi ý rằng Nga có kinh nghiệm trong việc xây dựng các khối lò phản ứng nhỏ cho các nhà máy điện hạt nhân nổi và trên đất liền, cũng như Nga sẵn sàng trao đổi các đề nghị liên quan trong lĩnh vực này cho Ả Rập Xê Út nếu có hứng thú. Được biết, Ả Rập Xê Út hiện đang tìm kiếm một công ty để xây dựng 2 khối năng lượng cho nhà máy điện hạt nhân đầu tiên ở nước này. Rosatom đã nộp đơn đăng ký vào tháng 2 năm 2018. Các công ty từ Mỹ, Trung Quốc, Hàn Quốc và Pháp cũng đang tham gia đấu thầu cùng với tập đoàn của Nga. Thưa quý vị, câu chuyện lùm xùm bầu cử tổng thống Mỹ giữa ông Joe Biden và ông Donald Trump đã trôi qua gần nửa năm. Thế nhưng, đầu tuần này, cộng đồng quốc tế lại được một phen dậy sóng khi nhà báo Maggie Haberman của New York Times đăng một nguồn tin rò rỉ trên Twitter của mình rằng cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã nói với các đồng minh là ông sẽ được phục hồi chức vụ Tổng thống Hoa Kỳ vào tháng 8 năm nay. Thông tin gây sốc này được đưa ra cùng thời điểm cựu Cố vấn An ninh Quốc gia Michael Flynn đã tuyên bố vào một cuộc đảo chính Myanmar nên xảy ra ở Mỹ. Hiện tại thì cựu Tổng thống Trump cũng chưa lên tiếng về những luồng thông tin này. Tuy vậy, con dâu của ông Trump là Lara Trump cũng đã bác bỏ những cáo buộc về việc bố chồng của cô được phục hồi chức vụ Tổng thống Mỹ. Theo chia sẻ của cô trên Fox News, Lara Trump đã nói rằng theo như tôi biết, không có kế hoạch nào cho việc quay trở lại của ông Donald Trump ở Nhà Trắng vào tháng 8. Hoặc có thể có điều gì đó mà tôi không biết. Nhưng không, tôi nghĩ rằng có rất nhiều người đang cố soi mói tìm hiểu một chút về điều gì đó, bất chấp không có đủ bằng chứng. Vì vậy, tôi khẳng định tôi chưa nghe thấy bất kỳ kế hoạch nào về việc Donald Trump sẽ quay lại vào Nhà Trắng vào tháng 8 tới đây. Và xin mời quý vị cùng với Quang Huy đến với những thông tin đáng chú ý tiếp theo sau đây.
Cũng liên quan đến một sự vụ ồn ào tại Mỹ, vào hôm thứ Năm 3 tháng 6 theo giờ địa phương, Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI Christopher Wray tuyên bố trong một cuộc phỏng vấn rằng một số lượng lớn tất cả những mã độc ransomware đều có thể được truy ngược trở lại Nga. Văn phòng FBI hiện đang điều tra gần 100 loại phần mềm độc hại khác nhau, chịu trách nhiệm cho các cuộc tấn công ransomware đã xảy ra. Thậm chí ông Wray lưu ý thêm rằng quy mô của tội phạm mạng có thể được so sánh với những thách thức mà Hoa Kỳ phải đối mặt sau vụ tấn công 11 tháng 9. Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tuyên bố sẽ xem xét lại nghiêm túc mối đe dọa do các cuộc tấn công bằng mã độc tống tiền, ransomware, sau khi chi nhánh của công ty chế biến thịt Brazil JBS tại Mỹ và Colonial Pipeline, nhà cung cấp nhiên liệu lớn nhất quốc gia, bị tin tặc làm đình trệ hoạt động. Không những vậy, ông Biden còn kêu gọi thành lập liên minh, sẵn sàng đem những quốc gia chứa chấp tin tặc ra ánh sáng. Nhờ máy bay, nhân loại đã tiết kiệm được rất nhiều thời gian di chuyển từ nơi này sang nơi khác. Tuy vậy, tham vọng còn mở rộng hơn khi mới đây hãng hàng không United Airlines của Mỹ thông báo đã đặt hàng 15 chiếc máy bay siêu thanh từ công ty khởi nghiệp Boom Aviation với mong muốn từ Mỹ đi Nhật chỉ còn khoảng 6 tiếng. Cụ thể, nguồn tin từ NBC News cho biết với những chiếc máy bay phản lực cực nhanh này có thể bay từ thành phố New York ở bang New Jersey, Mỹ đến thủ đô London, Anh trong 3 giờ rưỡi và từ San Francisco đến Tokyo trong 6 giờ với giá khoảng 5.000 đến 7.000 đô la Mỹ. Thậm chí một máy bay siêu thanh sẽ cắt giảm 50% thời gian bay xuyên Đại Tây Dương xuống còn khoảng 3 tiếng rưỡi. Tuy nhiên, quý hành khách muốn trải nghiệm chưa thể vội vã được vì dự kiến các chuyến bay siêu thanh này sớm nhất đến năm 2029 mới có thể hoạt động. Trước đó, máy bay siêu thanh đã vấp phải sự chỉ trích từ các nhà môi trường vì đốt nhiều nhiên liệu cho mỗi hành khách hơn so với máy bay thông thường. Tuy vậy, nguồn tin cho biết các máy bay siêu thanh mới sẽ không phát thải carbon và sử dụng nhiên liệu bền vững, hiện có giá cao gấp 8 lần nhiên liệu máy bay truyền thống từ dầu mỏ. United Airlines và ngành công nghiệp hàng không đang háo hức cho một tương lai mới sau một năm đặc biệt tồi tệ dưới đại dịch Covid-19. Các lệnh cấm đi lại khiến tổng số hành khách đã giảm từ mức cao nhất mọi thời đại là hơn 2 triệu một ngày xuống dưới 100.000. Cùng với các hãng hàng không khác, United đã nhận được các khoản tiền của chính phủ Mỹ để hỗ trợ lương cho nhân viên trong thời kỳ suy thoái, bao gồm khoản tài trợ 3,5 tỷ đô la và khoản vay 1,5 tỷ đô la. Hợp đồng máy bay siêu thanh mới có chi phí 3 tỷ đô la cho 15 máy bay mới, với tùy chọn bổ sung thêm tối đa 50 máy bay. Chiếc máy bay thương mại siêu thanh xuyên Đại Tây Dương trước đó, Concorde, đã ngừng hoạt động năm 2003 bởi với giá vé 12.000 đô la Mỹ, Concorde hầu như không thể hòa vốn. Sau đây sẽ là những cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn ra ở các nước trên thế giới. Một điểm nóng được coi là tâm dịch Covid-19 không thể không nhắc đến đó là Ấn Độ, khi nước này đã ghi nhận hơn 28 triệu trường hợp nhiễm coronavirus và các trường hợp mắc mới hàng ngày, đôi khi vượt quá 400.000 ca. Mặc dù vào thứ Năm 3 tháng 6 vừa qua, con số này đã giảm xuống còn khoảng 135.000. Làn sóng thứ hai của đại dịch coronavirus gần như đã xé toạc các thành phố, thị trấn và làng mạc của Ấn Độ. Trong ống kính của một nhà báo tại Ấn Độ, bệnh nhân tử vong tại nhà, trên ô tô khi đang trên đường đến bệnh viện và ngoài khoa cấp cứu vì không có giường bệnh hay thiếu oxy. Những người bệnh phải chen chúc trên cùng một giường và phải vật lộn để có được oxy cũng như sự chú ý của các bác sĩ. Bản thân họ cũng choáng ngợp với số lượng bệnh nhân mới. Reuters dẫn lời kể của nhà báo Ấn Độ cho biết, khi những người bệnh nhìn thấy máy ảnh, họ đã thúc giục vị nhà báo này ghi lại nỗi đau mà gia đình họ đang phải gánh chịu. Theo Reuters, một số người Ấn Độ cho biết điều khiến sự tàn phá của tháng 4 và tháng 5 khó chấp nhận hơn vì họ tin rằng điều tồi tệ nhất của đại dịch đã qua vào tháng 2 khi số ca nhiễm Covid-19 và số ca tử vong thấp hơn nhiều so với ngày hôm nay. Vào giữa tháng đó, số ca mắc mới hàng ngày là khoảng 9.000 ca. Thế nhưng các cuộc biểu tình bầu cử tiếp tục diễn ra, các khu chợ chật ních người và đám đông tín đồ tham dự các lễ hội tôn giáo, trong khi ở hầu hết các quốc gia còn lại trên thế giới, các cuộc tụ tập đông người bị cấm để làm chậm sự lây lan của virus. Chính tình trạng này đã góp phần làm số ca nhiễm tăng mạnh trở lại. Thủ tướng Narendra Modi nhất quyết phản đối lời kêu gọi lặp lại lệnh cấm vận nghiêm ngặt mà ông đã đưa ra vào năm ngoái. Thay vào đó, ông yêu cầu các bang áp đặt các quy định cục bộ ở những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Bộ Y tế đã không trả lời yêu cầu bình luận về các chính sách Covid-19 khi được liên hệ. Theo chia sẻ của nhà báo Ấn, đây có thể coi là trận chiến với kẻ thù vô hình và cảm giác như không có nơi nào để trốn.
Mặc dù Covid-19 mang đến một bức tranh u tối cho toàn cầu, nhưng ở một số nơi vẫn ghi nhận vài điểm sáng tích cực trong một số lĩnh vực. Đơn cử như tại Trung Quốc, do lo sợ sự gián đoạn chuỗi cung ứng thực phẩm trong tương lai, các nhà hoạch định chính sách kêu gọi chính quyền địa phương xây dựng dự trữ các mặt hàng chủ lực và hợp tác với các nhà phân phối để xây dựng một mạng lưới nhà kính có thể sản xuất ổn định các loại rau phổ biến ngay cạnh các trung tâm dân cư lớn. Và kết quả là hàng chục cơ sở đã mọc lên ở ngoại ô các siêu đô thị của Trung Quốc, sử dụng công nghệ cao cấp để quản lý hệ thống tưới tiêu, nhiệt độ và ánh sáng để trồng rau với tầm giá dành cho một lượng lớn đối tượng người tiêu dùng giàu có, đặc biệt là người trẻ. Dẫu giá cả không rẻ, nhưng một nguyên nhân thúc đẩy những người tiêu dùng lựa chọn các sản phẩm được trồng và đóng gói trong môi trường được kiểm soát bằng máy móc là do đại dịch đã làm dấy lên những lo lắng về sự an toàn của các chợ đầu mối. Vì coronavirus ban đầu được phát hiện tại chợ bán buôn hải sản Hunan ở Vũ Hán, thành phố thủ đô Bắc Kinh, cùng chứng kiến sự lây nhiễm từ một chợ bán buôn trái cây, rau và thịt lớn. Và tạm gác lại những ồn ào trên chính trường thế giới, hãy cùng với Quang Huy thư giãn với một bản nhạc thú vị được xướng lên từ những nghệ sĩ không tưởng sau đây quý vị nhé. Những nhạc công này đang cùng hòa tấu với loài ve sầu. Đối với rất nhiều người, sự xuất hiện của các con ve sầu vào mùa hè kêu lên những thanh âm rỉ rả inh ỏi, khiến họ khó chịu và phát bực. Thế nhưng đối với ông David Rothenberg, giáo sư triết học và âm nhạc tại Viện Công nghệ New Jersey, lại có thể cùng những nghệ sĩ côn trùng này hòa tấu thành một bản nhạc độc đáo. Ví dụ bạn đang nghe thấy thanh âm, giai điệu được lặp lại liên tục. Ngoài ra, hàng triệu con ve sầu cũng đang tạo ra âm thanh như thế này. Đó là tất cả những âm thanh chúng đang tạo ra. Bây giờ chúng ta nghe thấy âm thanh khác hơn. Nó được phát ra từ loài thứ ba trong số 3 loài ve sầu và nó khó nghe nhất vì nó bị át đi sau đó. Theo Reuters, vị giáo sư âm nhạc này còn viết rất nhiều những tác phẩm nhạc ra được hòa tấu cùng với tiếng kêu của chim và loài cá voi lưng gù. Vâng, tất nhiên một số người nghĩ rằng tôi bị điên, giống như chỉ là mánh lới quảng cáo. Thế nhưng phải thừa nhận là chính thiên nhiên đã truyền cảm hứng cho loài người và tất cả các loại hình nghệ thuật hơn bất cứ thứ gì khác trong nhiều thế kỷ. Và vì vậy, mối liên hệ giữa âm nhạc và bản chất luôn là điều gì đó đáng để chúng ta khám phá. Và bạn càng chú ý đến thiên nhiên là cách duy nhất chúng ta cứu nó và không phá hủy nó. Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 5 tháng 6 trên kênh FBNC. Chúc cho quý vị sẽ có một ngày cuối tuần vui vẻ bên gia đình của mình. Và những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề về chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, phát sóng vào lúc 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Quang Huy xin được trân trọng kính chào và hẹn gặp lại.